có con sâu nào không? Không, không sâu. Cái con này con gì ăn có con sâu không ạ? À, cái con quần nhau ấy gì sao? Để bỏ hết các bạn ơi. À, lá nó gà lá non á thì nó mới ra bông. Còn nó ra bông xong rồi cái lá nó già, cái nó bị mấy cái con quần nhau nó ăn á. Giờ mình cắt mình bỏ hết luôn. Mình cắt bỏ hết nguyên vàng này luôn. Không có chừa lại gì hết á. Cái nó ra sẽ ra cái lá khác nó ra bông. Dễ lắm. Nó ra lá khác tại cái đó mà tốt chứ. Giờ mau dài dữ. Dạ tuôn xuống nó rồi, cái này tuôn xuống hết. Đó, sạch trơn chỉ còn một cái gốc thôi. Cái đây à, cái gốc dưới đây với cái gốc bên đây thôi. Còn như là sạch hết luôn á. Để mình khoe các bạn, cái này là ngày hôm qua mình mới vừa đi chỉnh nha. À, nhưng mà mình chỉnh ở chỗ làm răng của cái tiệm, cái chỗ nha khoa của chỗ tiền làm á. Thì cái chỗ này nó khác với chỗ mình làm, nhưng mà mình vô mình kêu người ta thay giùm mình cộng với thông thì người ta thay miễn phí luôn. Hai cái cọng màu sữa mỗi một tháng một màu. Cắt cái trang leo xong á, nhìn thấy cái cọng nó sáng sủa liền các bạn, nó sáng mà sạch sẽ nữa. Bở hỏm tùm quá chừng luôn, toàn là cây già không à, toàn là nhánh già không nè các bạn. Có mấy cái lỗ này là con tối con buồn nhoi nó ăn á. Cái con nó ăn cái lá cây trang leo, là nó vừa ăn lá cây trang leo vừa ăn lá cây bông hồng của mình luôn á. Tối mình phải xịt thuốc á, mình chờ nó tối nó mới lại, chứ còn ban ngày nó không biết nó đi đâu nữa. Tối nó lại rồi cái mình chờ hai bữa cái mình gơ mình xịt thuốc một lần như vậy á, mà nó vẫn còn ăn á nha. Mình chặt luôn cây bông giấy các bạn. Cây bông giấy này nó ra cũng giống như cây trăng leo vậy đó. Chặt luôn. Trời ơi trai. Còn cây này là cây lá giang. Trời ơi dai quá trời. Không lát mẹ thấy nữa. Không mà lén chặt đi. Lén chặt. Tại tại mưa mà nó ra à. Chặt cây mình cầm chỗ khác các bạn. Chỗ này nó lùm quá. Như một cái đám lùm. Cái lá vàng lên mình muốn bít hàng đèo. Mời kiếm cái con gì mình mua gì nấu lá vàng ăn đây. Lá vàng nhiều quá. Để mình cầm chỗ khác nha các bạn. Thôi dọn cho nó sạch. Ghê quá như đấm đùm. Chặt bỏ mấy cây chanh, mấy cây khoai, cây khoai lăng luôn. Thôi mình đi vô đây xin chào các bạn nha.